Việt Nam có thật sự bỏ chính sách mỗi gia đình chỉ có 2 con không? Sự thật không nằm ở một văn bản hành chính, mà nằm ở một sự thật y khoa còn đáng sợ hơn rất nhiều. Một sự thật mà chính vì không biết hoặc xem nhẹ nó, hàng triệu cặp đôi như gia đình mà bạn vừa thấy đang phải trả giá bằng sự hối hận và nước mắt. Và ở phần cuối của video này, tôi sẽ tiết lộ lằn ranh sinh tử về thời gian mà mọi cặp đôi đang muốn có con đều phải biết. Đừng rời màn hình, vì nó có thể thay đổi hoàn toàn tương lai của gia đình bạn. Đây là Mai và Dũng. Giống như rất nhiều bạn trẻ đang xem video này, họ là những người đầy hoài bão. Họ đã tự nhủ mình phải có sự nghiệp vững vàng, phải có nhà, có xe, báo hiếu cho cha mẹ đã, rồi mới tính chuyện con cái. Họ nghĩ 30, 32, thậm chí 35 tuổi sinh con đầu lòng cũng chưa muộn. Xã hội hiện đại mà, y học tiên tiến mà lo gì. Nhưng họ đã lầm. Họ không biết rằng có một thứ không bao giờ chờ đợi họ, dù họ thành công đến đâu, kiếm được bao nhiêu tiền. Đó chính là đồng hồ sinh học. Đây là kho báu của người phụ nữ. Mỗi bé gái sinh ra đã mang trong mình một số lượng trứng nhất định và không sản sinh thêm, khoảng 1 đến 2 triệu quả. Con số này giảm dần theo thời gian. Đến tuổi dậy thì chỉ còn khoảng 300.000 đến 400.000 quả. Nhưng vấn đề không chỉ là số lượng, mà quan trọng hơn, đó là chất lượng. Trứng của người phụ nữ, cũng như mọi tế bào khác trong cơ thể, sẽ già đi theo thời gian. Chúng dễ bị lỗi trong quá trình phân chia, dẫn đến các bất thường về nhiễm sắc thể. Đây chính là nguồn cơn của những bi kịch mà không ai mong muốn. Các bạn hãy nhìn vào những con số này, được tổng hợp từ Hiệp hội Sản phụ khoa Hoa Kỳ, ACOG và Tổ chức Y tế Thế giới, WHO. Thứ nhất, nguy cơ cho con. Ở tuổi 25, tỷ lệ sinh con mắc hội chứng Down là 1 trên 1.250. Ở tuổi 35, con số này tăng vọt lên 1 trên 378. Và ở tuổi 40, tỷ lệ là 1 trên 100, một con số đáng báo động. Không chỉ Down, nguy cơ về các dị tật bẩm sinh khác liên quan đến tim, hệ thần kinh cũng tăng lên đáng kể. Thứ hai, nguy cơ cho chính người mẹ. Khi mang thai ở tuổi ngoài 35, cơ thể người mẹ không còn dẻo dai như trước. Nguy cơ mắc tiểu đường thai kỳ, cao huyết áp và đặc biệt là tiền sản giật, một biến chứng sản khoa cực kỳ nguy hiểm có thể cướp đi sinh mạng của cả mẹ và con, sẽ cao hơn rất nhiều. Tỷ lệ sinh mổ cũng cao hơn. Quá trình hồi phục sau sinh cũng vất vả hơn. Đây chính là sự hối hận muộn màng mà tôi đã nói. Mai và Dũng đã có tất cả trong tay, nhà lầu, xe hơi, sự nghiệp. Nhưng họ lại đánh đổi bằng chính sức khỏe của mẹ và sự an toàn của con. Họ đã ước rằng giá như có ai đó cảnh báo cho họ về cửa sổ vàng của độ tuổi sinh sản sớm hơn. Nhưng đợi quá lâu là một sai lầm, thì sinh con quá gần nhau cũng là một sai lầm khác. Theo khuyến cáo của WHO, khoảng cách lý tưởng giữa 2 lần sinh là ít nhất 24 tháng, tức là lần mang thai sau nên bắt đầu khi em bé trước đã được ít nhất 2 tuổi. Vì sao? Cơ thể mẹ cần thời gian để hồi phục, để bổ sung lại các vi chất đã mất như sắt, canxi, axit folic. Đặc biệt, với những mẹ sinh mổ, vết sẹo ở tử cung cần đủ thời gian để lành lại. Mang thai quá sớm khi vết sẹo còn mới làm tăng nguy cơ nứt, vỡ tử cung trong thai kỳ sau, một tai biến sản khoa kinh hoàng. Con sinh ra cũng dễ bị sinh non, nhẹ cân, suy dinh dưỡng. Vậy bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau làm rõ sự thật đằng sau tiêu đề gây sốc ở đầu video. Việt Nam bỏ chính sách 2 con. Không, chính xác hơn là chúng ta đang chuyển từ dân số, kế hoạch hóa gia đình sang một tầm nhìn mới, dân số và phát triển. Nhà nước không còn chỉ tập trung vào số lượng mà khuyến khích mỗi gia đình sinh đủ 2 con, nhưng phải là khỏe mạnh, nuôi dạy tốt và sinh con trong độ tuổi phù hợp. Sự thật y khoa mà hàng triệu cặp đôi đang bỏ lỡ không phải là một chính sách mà là quy luật sinh học không thể thay đổi. Cái gọi là chính sách quan trọng nhất chính là chính sách của cơ thể bạn. Và đây là lằn ranh sinh tử về thời gian mà tôi đã hứa sẽ tiết lộ. Cửa sổ vàng sinh sản của phụ nữ là từ 22 đến 35 tuổi. Đây là giai đoạn mà chất lượng trứng tốt nhất, cơ thể mẹ dẻo dai nhất, nguy cơ cho cả mẹ và con ở mức thấp nhất. Qua tuổi 35, các nguy cơ bắt đầu tăng theo cấp số nhân. Vậy chúng ta phải làm gì? 1. Lập kế hoạch sinh con như một kế hoạch sự nghiệp, đừng đợi đến khi có tất cả mới nghĩ đến chuyện có con.
Hãy đặt việc sinh con vào dòng thời gian cuộc đời bạn một cách khoa học. Hãy thảo luận với người bạn đời của mình ngay hôm nay. 2. Khám sức khỏe tiền hôn nhân tiền mang thai. Đây là việc bắt buộc. Bác sĩ sẽ giúp bạn kiểm tra sức khỏe tổng quát, tiêm ngừa các bệnh cần thiết, sởi, quai bị, rubella, cúm, thủy đậu. Và quan trọng nhất là bổ sung axit folic ít nhất 3 tháng trước khi mang thai để ngăn ngừa dị tật ống thần kinh cho con. 3. Đảm bảo khoảng cách an toàn. Nếu bạn đã có một bé, hãy áp dụng các biện pháp tránh thai hiệu quả để đảm bảo khoảng cách giữa hai lần sinh ít nhất là 24 tháng. 4. Đừng im lặng nếu bạn đã ngoài 35 hoặc nếu bạn đã cố gắng hơn 6 tháng trên 35 tuổi hoặc 1 năm dưới 35 tuổi mà chưa có tin vui, hãy đến gặp bác sĩ chuyên khoa ngay lập tức. Đừng lãng phí thời gian quý báu của bạn. Hành trình làm cha mẹ là một hành trình kỳ diệu, nhưng nó cần được bắt đầu bằng sự hiểu biết và sự chuẩn bị. Nếu video này hữu ích, hãy chia sẻ nó ngay lập tức cho người bạn đời, cho bạn bè, cho những người thân yêu của bạn. Một lượt chia sẻ của bạn có thể giúp một gia đình tránh được nỗi ân hận về sau. Hãy bình luận bên dưới câu chuyện hoặc bất kỳ thắc mắc nào của bạn, tôi sẽ cố gắng đọc và trả lời. Và đừng quên đăng ký kênh An Toàn cho mẹ, sức khỏe cho con và nhấn chuông thông báo để chúng ta cùng nhau xây dựng một thế hệ trẻ em Việt Nam khỏe mạnh từ trong bụng mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.